Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Ngược dòng số phận, bước qua vũng bùn. Câu chuyện đầy cảm động kể về một đứa trẻ mồ côi mẹ từ nhỏ và sống với ông bà ngoại sau khi cha tái hôn. Cuộc sống khó khăn, cô phải làm việc nhà từ nhỏ, thậm chí còn bị gọi là chó mực. Dù sống trong hoàn cảnh khó khăn, nhưng cô luôn khao khát được học hành. Câu chuyện là một bài học ý nghĩa về cuộc sống, về tình người, về khát khao học tập, kiên trì vượt khó. Và sau đây dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Tôi ra đời được vài ngày thì mất mẹ. Mồ côi mẹ đã là bất hạnh, nhưng vẫn chưa đau đớn bằng cha còn mà cũng như không. Chỉ vài tháng sau khi mẹ mất, lấy lý do cần người chăm sóc cho con nhỏ, bà cưới thêm vợ kế, mặc cho sự sầm xì to nhỏ của hàng xóm láng giềng. Còn ông bà nội thấy cũng ái ngại với thông gia, nên cũng phản đối vài câu lấy lệ. Nhưng ngày cưới, ông bà vẫn khăn đóng áo dài, ngồi chém chệ cho con dâu mới dâng trà. Mẹ đã đi mãi, để lại tôi với thế giới đầy rẫy những thử thách và nỗi buồn. Cuộc sống của tôi kể từ đó bước sang một chương mới. Tôi đã cảm nhận được sự thiếu vắng và cô đơn khi mất mẹ. Sợ cháu chịu cảnh mẹ ghẻ con chồng, ông bà ngoại xin đem tôi về nuôi, mặc dù lúc ấy bà cũng già yếu, đi phải chống gậy tre. Những ngày đầu còn có sữa ông Thọ pha loãng, độ loãng ngày càng tăng lên khi túi tiền cạn kiệt. Sau đó là cháo nấu độn khoai lang. Cho tới khi có răng thì tất cả những gì hiện diện trong mảnh vườn bé xíu tôi đều chiếu cố tận tình. Những ngày đầu khi sống với ông bà ngoại, tôi cảm nhận được sự yêu thương và chăm sóc, nhưng cũng nhận thấy gánh nặng tài chính đang đè nặng lên vai ông bà. Mảnh vườn nho nhỏ nên ông ngoại phải tận dụng tối đa theo phương châm tấc đất tấc vàng. Ông trồng khoai mì san sát nhau thay cho hàng rào trước sân nhà. Dưới quê bình yên, hàng rào chỉ là để nơi ngăn chia ranh giới với láng giềng, chứ không phải là để phòng ăn trộm. Hông bên phải, ông trồng dãy chuối từ đầu nhà tới tận bờ ao nơi tắm rửa giặt giũ. Hông bên trái giáp ranh mảnh ruộng của nhà em họ có 5 cây xoài. Ông giăng dây trồng bầu và dưa leo, nên người ta nói bầu và dưa leo nhà ông ngoại có mùi xoài. Không biết đúng hay sai, nhưng ai cũng thích khi qua mua bầu mà lại được tặng mấy trái xoài rụng về dầm mắm ớt chua chua ngọt ngọt, ăn ê nguyên hàm răng. Ở trong sân thì ông trồng hành lá, sả, ớt, chanh và tất cả các loại rau, nên lợi tức của gia đình là những bẹ lá chuối bán cho bà bán xôi, quầy chuối, thúng xoài, trục chanh cho sạp trái cây ngoài chợ. Rau, bầu bí, dưa leo, ai cần cứ đến hái rồi trả bao nhiêu tiền cũng được. Lâu lâu có người vác gạo đến đổi con heo ông nuôi bằng thân chuối và bẻo vớt dưới ao. Mỗi lần tiễn heo đi, tôi khóc sưng cả mắt, nên sau này ông mua con heo sữa cho tôi chơi trước vài ngày, rồi mới tiễn heo thịt đi sau. Những ngày tháng tuổi thơ của tôi trở nên sáng sủa hơn khi sống trong vòng tay yêu thương của ông bà ngoại. Họ là những người duy nhất trong gia đình hiểu và quan tâm đến tôi. Ông ngoại với đôi bàn tay gầy gò nhưng luôn ân cần dạy tôi cách yêu thương và trân trọng cuộc sống. Bà ngoại với giọng nói ấm áp thường kể cho tôi nghe những câu chuyện cổ tích làm dịu đi nỗi đau mất mẹ. Thế nhưng định mệnh không để tôi yên ổn lâu. Cuộc sống thần tiên kéo dài 6 năm thì ông bà ngoại nối gót nhau bỏ tôi mà đi. Ông bà ngoại lần lượt rời xa tôi, để lại một khoảng trống vô hạn trong trái tim nhỏ bé. Tôi đã từng có một gia đình thứ hai, một chốn bình yên giữa sóng gió cuộc đời. Nhưng rồi tất cả đều tan biến như giấc mộng. Tôi cảm thấy mình bị bỏ rơi lần nữa, cô đơn và lạc lõng giữa thế giới rộng lớn bao la. Ngày tiễn ông ra nghĩa trang, bà Bảy bán xôi chạy ngược ra sân,
giật mấy bộ quần áo của tôi đang phơi trên dây, bỏ vào cái túi mây xách theo. Sau khi an táng ông xong, bà Bảy dắt tôi tay bế em heo đi vòng vòng trên những con đê ngoằn ngoèo để đánh lạc hướng, và sau cùng giao trả tôi và em heo con về với ba và dì ghẻ. Trong đêm tối mù mịt, tôi chợt tỉnh giấc với nỗi đau khắc khoải trong lòng. Mẹ đã đi mãi, để lại tôi với thế giới đầy rẫy những thử thách và nỗi buồn. Tiếng cười và lời ru của mẹ như vọng lại, nhưng khi mở mắt chỉ còn là sự trống trải đến cô đơn. Lần đầu tiên trong đời, tôi cảm nhận rõ rệt sự thiếu vắng và mất mát như một vết thương chưa bao giờ lành cả. Những đêm nằm trên chiếc giường nhỏ, tôi thường nhìn lên trần nhà và thầm nghĩ: mẹ ơi, sao mẹ bỏ con đi sớm vậy? Con nhớ mẹ lắm. Những dòng nước mắt lặng lẽ lăn trên má, và tôi chỉ biết ôm gối, cố gắng tìm chút an ủi. Gọi là dì ghẻ, nhưng dì không có ghẻ. Nước da dì trắng hồng, đôi mắt to như hai cục kẹo BB son son. Ông ngoại hay mua cho tôi mỗi khi đi chợ. Môi thì đỏ thắm, nhìn sang trọng và đẹp hơn bà ngoại và bà Bảy bán xôi. Câu xã giao đầu tiên ba tôi hỏi: mày tên gì? Hỏi cho có chuyện để nói thay vì cứ ngồi im. Chứ ba đi làm khai sinh thì phải biết chứ, trừ khi quên là đã từng có đứa con này. Tôi ngớ mặt chưa kịp trả lời, bà Bảy nhanh miệng đáp: tôi nghe ông bà ngoại nó cứ gọi là chó con, nên thiệt ra cũng không có biết nó tên là gì. Dì bảo nó đen như con chó mực, thì từ nay cứ gọi nó là Mực, chứ chó con chó giả gì. Tôi dưng dưng cảm động, thầm cảm ơn dì đã cho tôi cái tên rất tượng hình. Chó nào cũng là chó mà. Vì có gia tài đem theo là em heo, nên ngày đầu tiên tôi được miễn lao động và ăn cơm trắng. Những ngày sau đó tôi được sai chạy có cờ, vì đúng dịp chị Vú xin về quê nửa tháng. Nửa tháng sau thì đến phiên anh làm vườn, và cứ luân phiên như thế. Đến giáp vòng thì việc gì trong nhà tôi cũng được thử qua. À mà xui, anh tài xế không xin phép nghỉ về quê, chứ nếu có chắc tôi cũng được lái xe hơi rồi. Khi không ai vắng mặt thì công việc chính của tôi là băm thân cây chuối cho heo ăn. Tôi hân hoan nhận việc, vì như thế tôi được vuốt ve và trò chuyện với em heo và các bạn của em ấy. Những lúc bị phạt, tôi thường tìm đến góc chuồng heo, nơi có thể tìm thấy chút niềm an ủi từ những con heo nhỏ. Tôi vuốt ve chúng và thì thầm: các em có biết không, mình là những người bạn tốt nhất của nhau. Những lời nói đó giúp tôi cảm thấy bớt cô đơn. Suốt ngày ngồi ngoài chuồng heo nên tôi ít gặp ba. Ông hay lên Sài Gòn, khi thì tìm mối lái, khi thì đi mua phân bón. Mỗi lần đi là 2-3 ngày, theo tỷ lệ 4/6, nghĩa là làm 4 chơi 6. Đó là tôi nghe lén ông tài xế kể với bác làm vườn. Do đó việc nhà chỉ mình dì ghẻ tự biên tự diễn. Phần đông dì diễn xong hạ màn tắt đèn, bà cũng chưa hay. Thật ra dì cũng không ác lắm. Dì nói chuyện rất nhỏ, chỉ nghiến răng và gầm gừ trong cổ họng, nhưng tính rất đa nghi, và dì siết bù lon thì không chạy vào đâu được. Ai cũng bảo nhờ thế nên mỗi ngày một dạo thêm. Tính tốt duy nhất của dì mà tôi mang ơn đến mãi bây giờ là dì không đánh đòn con nít. Chứ nếu gặp dì ghẻ khác, chắc tôi không nhử đòn thì cũng được thọ giáo vài chiêu chứ. Khi về sống cùng cha và dì ghẻ, tôi cảm thấy sự xa cách và lạ lẫm. Trong bữa ăn đầu tiên, dì đã dặn dò: mày phải ngoan, không được làm phiền ai, nhớ chưa? Tôi chỉ biết gật đầu, nuốt những lời nói vào lòng. Một lần khi dì phát hiện tôi lén chơi với đồ đạc của các em, dì đã nắm chặt tay tôi và nói: đồ chơi này không phải là của mày, mày không được đụng vào. Tôi chỉ biết cúi đầu, nước mắt trực trào, cảm thấy mình như một người thừa trong ngôi nhà này.
Một lần thấy tôi nhìn đắm đuối các em chơi ngoài sân, dì ngoắc tôi lại gần bảo: Mày bẩn lắm, không được đụng vào đồ chơi của các em. Tao mà thấy đồ chơi có vết bẩn là mày ăn đòn đó nghe. Từ đó tôi biết thân biết phận, không dám bén mảng lên nhà trên hoặc ra chỗ sân các em chơi vì sợ bị đòn. Chắc vì thế dì đánh giá con bé này biết vâng lời nên thương hại. Mấy hôm sau dì cầm xấp quần áo cũ của các em bảo tôi cất vào để mặc cho có thay đổi, chứ mặc hoài 3 bộ mang đến lủng đít coi không được. Tôi vui mừng mặc thử, nhưng hình như khó coi hơn cái quần thủng đít, vì các em lúc đó mới có 3-4 tuổi, còn tôi thì đã lên 7. Bà Tư làm bếp dạy tôi gỡ chỉ đường may, rồi bà may gộp lại thành một cái áo mới. Áo mới vải còn dày, chưa xổ lông nên mặc đẹp và ấm. Nhưng mặc nó, tôi lại phải đổi tên chó mực thành chó vá hoặc chó cầu vồng, vì người tôi ít nhất cũng phải dăm 7 màu. Mặc áo mới ai cũng khen xinh xắn, dễ thương, nên tôi vui lắm. Mặc nhín nhín những khi cần diện, chứ ngồi băm thân chuối, tắm cho heo thì bộ đồ thủng đít vẫn dính sát tôi như tình nhân. Một hôm tôi được theo bà Tư làm bếp đi chợ, vì nhà có khách phải mua đồ nhiều, một mình bà đi thì vác không xuể. Khi về mới biết em heo gia tài ông ngoại để lại cho tôi đã bị bán mất. Biết thân tôi không dám nằm lăn ra đất dãy đành đạch, gào khóc đến sưng mắt, chỉ 2 hàng nước mắt tuôn thành dòng, và tay thì vẫn băm thân chuối như thường lệ, giáng nút lệ vào tim mà khẽ gọi thầm: Ông bà ngoại ơi, mẹ ơi, con nhớ ông bà, nhớ mẹ, nhớ em heo lắm. Cuộc sống càng thêm khó khăn khi tôi bị bệnh. Nằm trên giường cảm thấy mình như đang lạc vào cơn ác mộng. Tôi thầm kêu: Mẹ ơi, mẹ, con đau lắm, con nhớ mẹ nhiều lắm. Bác làm vườn và bà Tư đã chăm sóc tôi tận tình, nhưng trong lòng tôi vẫn cảm thấy một nỗi buồn trống trải vô cùng. Một lần khi nhìn thấy các em chơi đùa ngoài sân, tôi nhịn không được mà hỏi dì: Tại sao con không được chơi cùng các em hả dì? Dì nhìn tôi bằng ánh mắt lạnh lùng và nói: Vì mày là đứa trẻ bẩn thỉu, không xứng đáng. Những lời nói đó như những mũi dao đâm vào tim, khiến tôi chỉ biết im lặng chịu đựng. Buổi chiều tôi buồn không ăn cơm được và hình như thấy khó chịu trong người. Sáng hôm sau cả gia đình và khách đi Long Hải tắm biển. Tôi nằm bẹp trên giường, đầu nặng như búa bổ, toàn thân nóng ran. Khi cả nhà đi hết, tôi cảm nhận có chiếc khăn lạnh đặt nhẹ trên trán, và tiếng bà Tư làm bếp nói khẽ: Mày cho con là cả nhà đi vắng đấy, chứ nếu không thì phen này chắc chết với dì ghẻ. Bác làm vườn, bà Tư và mọi người thay nhau chăm sóc từng chén thuốc, tô cháo, và sau cùng ai cũng bảo tôi bệnh khôn, vì khi nghe tiếng trẻ nhỏ trở về xôn xao ngoài vườn, tôi đã bình phục hẳn. Bước vào nhà dì tôi hít hít mũi vài cái rồi hỏi: Sao có mùi vỏ cam thế này? Bác làm vườn vội trả lời: Dạ đêm trước mưa to, mấy trái cam non rụng đầy sân tôi lụm vô để cho thơm nhạc. Cam trồng để bán chứ không phải để đãi người làm đâu nha. Dì hỏi cho có vẻ ta đây mặc dù vắng nhà nhưng chuyện gì cũng biết để thị oai cho người làm sợ mà bớt làm những chuyện gian dối. Chứ cây vườn có cả ngàn cây, có ăn cả thúng cũng chẳng ai biết. Thật ra hồi sáng bác có hái vài trái và bóc cho tôi ăn để lành bệnh hẳn. Cam vườn này nổi tiếng rất ngọt và nhiều nước, nhưng nghe dì nói sao nghe cay đắng vô cùng. Chuyện này làm tôi suy nghĩ đến nát óc. Mấy hôm sau đi vác thân chuối với bác, tôi hỏi: Bác ơi, sao phải nói dối? Sao không nói là con bị bệnh nên bác hái cam cho con ăn? Ui giời, bà mà biết sự thật thì có mà chết. Mà thôi, con còn nhỏ quá, biết ít thì tốt hơn. Ngày xưa ông ngoại cũng hay nói như vậy mỗi lần bị dí, không trả lời được những câu hỏi ngớ ngẩn của tôi. Lâu lắm rồi mới được nghe lại, nước mắt tôi lại tuôn trào. Tôi khẽ gọi: Ngoại ơi. Bác ôm tôi vào lòng, xoa đầu dỗ dành: Ông ngoại đây, nín đi, đừng khóc.
Từ đấy tôi gọi bác và bà Tư làm bếp, vợ bác là ông ngoại và bà ngoại nuôi. Mỗi ngày ngoài việc chính là chăm sóc đàn heo, tôi hay chạy theo bà ngoại rửa rau, cắt hành lá, bày bàn và phơi củi. Chiều chiều ông ngoại dắt tôi ra bờ sông sau hè tập bơi. Ông bảo sống vùng sông nước phải biết bơi mới có lợi. Mà lợi thật, trưa hè nóng nực, nhảy ùm xuống sông ngâm mình trong dòng nước mát lạnh, đã ơi là đã. Mà còn đã hơn nữa khi ông ngoại chọi cho trái cam hái lén. Ông dạy để trái cam dưới nước, lấy móng tay bóc vỏ, rồi ra góc khuất mà ăn thì an toàn. Vì bóc dưới nước tinh dầu trong vỏ cam không bốc mùi, còn bóc ở trên bờ thì tinh dầu lan tỏa. Dì ghẻ ngửi được thì cả hai ông cháu lại ngỏm củ tỏi. Có hôm ông ném cho trái xoài 9 cây, cắn một miếng ngay cuống rồi dùng răng mà tước vỏ rồi ăn. Trái mận, trái ổi thì quá dễ, không cần vận dụng mưu mẹo. Nhưng trái thơm và trái sầu riêng thì suy nghĩ bao nhiêu năm, ông vẫn chưa tìm ra cách. Từ đấy con sông sau nhà là phòng ăn chính của tôi. Bí mật này chỉ hai ông cháu biết mà thôi. Tôi đến khi xong công việc, bác Năm tài xế dạy tôi viết chữ và đánh vần. Bác rất nghiêm khắc, mặt lúc nào cũng đăm chiêu. Chưa ai thấy bác cười bao giờ nên trông dữ lắm, ai cũng sợ. Bác bắt thì học, chứ tôi chẳng thấy mấy cái chữ này làm mình ấm thêm những đêm giá rét, chẳng làm mình no bụng để không giật mình thức giấc giữa đêm khuya vì đói. Nhưng sợ bác nên tôi phải học và viết thật đều, ngay thẳng hàng lối. Mỗi tối khi kết thúc buổi học, bác đều gầm gừ trong miệng: "Mẹ nó, học chui mà còn như vậy, chứ không biết được cắp sách tới trường như con nhà người ta thì làm tới bà gì không biết." Chỉ nghe mẹ nó mà làm tôi run bần bật, vì thông thường đó là mở màn cho câu mắng, chưa có ai dùng để khen. Thế là lại cố gắng nhiều hơn nữa. Báo ba tôi đọc xong chất trong thùng cát tông ở góc bếp chờ bán ve chai. Tôi lén đem ra gốc khế sau nhà đọc ngấu nghiến. Mỗi lần bắt gặp bác đều quay mặt chỗ khác cười tủm tỉm. Đến lúc tôi đọc thông viết thạo thì bác bắt đầu dạy cộng trừ, nhân chia. Và trong những đêm trăng sáng, ông bà ngoại, chị Vú, các anh làm vườn luộc khoai uống trà nghe tôi đọc truyện Kiều. Cuốn truyện giải cui đọc đến khan cả tiếng cũng chỉ được vài trang, nên chương trình đọc truyện tăng dần 1 tuần 2 lần, không cần chờ có trang nữa. Rồi thì cũng đọc được hết mấy ngàn câu và kết thúc câu chuyện. Tối kế tiếp anh Cún nói: "Ông Năm ơi, đừng bắt tụi tôi nghe lại từ đầu, cho nghe từ lúc Kiều có bầu đi." "Thằng quỷ, làm gì có chuyện Kiều có bầu mà đọc cho mày nghe. Cái câu thất kinh Kiều chữa biết làm sao là có bầu chứ gì nữa. Thất kinh là không có kinh, mà không có kinh nghĩa là có bầu, cộng thêm chữa tiếng Bắc là có bầu đó ông già ơi." "Mèn ơi thằng ôn dịch, không lẽ mày giả cỡ này mà tao lại phải dạy mày từng câu từng chữ? Chứ mày phát biểu kiểu này ông Nguyễn Du nghe được ông xé xách luôn, chứ không phải chơi đâu nhá." Dù cuộc sống đầy khó khăn và thiếu thốn tình thương, nhưng tôi vẫn cảm nhận được những tia sáng hiếm hoi từ những người xung quanh. Bác Năm tài xế dù nghiêm khắc nhưng đã dạy tôi đọc và viết. Mỗi khi tôi làm sai, bác chỉ nhìn tôi với ánh mắt nghiêm nghị và nói: "Con phải học cho tốt, đừng để sau này người ta coi thường." Những lời nói ấy khiến tôi cảm thấy có chút động lực để cố gắng hơn mỗi ngày. Trong những khoảnh khắc hiếm hoi được cùng ông bà ngoại, tôi cảm thấy như mình tìm lại được một phần của cuộc sống cũ. Những lúc ra sông, ông ngoại thường bảo: "Con phải biết bơi để tự bảo vệ mình, nhớ chưa?" Tôi gật đầu, cảm thấy như mình được che chở. Những trái cam, trái xoài ông ngoại giấu cho tôi ăn đã trở thành những kỷ niệm quý giá, khiến tôi cảm thấy mình không hoàn toàn bị bỏ rơi. Thời gian cứ thế trôi, càng ngày thì công việc của tôi càng nhiều, làm từ khi mặt trời ló dạng đến trăng treo đỉnh đầu mới xong. Tối nay sau khi tắm, tay ôm một bộ quần áo vừa giặt xong, trở về trái bếp, vừa định giơ tay mở liếp phên chui vào, tôi giật mình khi thấy ông bà ngoại nuôi đứng chờ. Tưởng thế nào cũng bị la vì bà ngoại không cho tắm sông buổi tối, nhưng tối nay bà không nói gì,
chỉ ôm tôi thật chặt. Hồi lâu bà mặc thêm cho tôi chiếc áo và cũng rất nhiều màu như những áo trước. Bà thì thầm bên tai tôi: trong lai áo ngoại giấu mấy phân vàng, còn giữ phòng thân khi cần dùng. Tôi ngơ ngác nhìn ông bà ngoại ôm chặt mình vào lòng mà nước mắt đầm đìa. Ông ngoại mắt đỏ hoe kéo tôi trở lại bờ sông. Ông treo bộ quần áo tôi ôm trên tay nãy giờ lên cành ổi, quàng cái bị nhỏ may bằng vải dù nhà binh, trong có 2 bộ đồ: một chai dầu xanh, chút gừng khô cắt lát, chục trái chuối khô qua cổ, rồi đẩy tôi lên chiếc ghe đang chờ tới. Đi đi con, đừng bao giờ trở về đây nha. Mọi chuyện phải cẩn thận, phải tự lo cho bản thân nghe chưa? Chiếc ghe nhỏ có vài đứa con nít và vài cặp người lớn. Tôi sợ hãi ngồi bó gối nhìn ra bầu trời tối đen. Tới đêm mọi người lục đục chuyển qua ghe lớn hơn, cũng có vài chục người trên đó. Tôi bị dồn vô góc kẹt cạnh 2 chị gái có vẻ hiền lành, nên yên tâm ngồi im nhắm mắt cho tới lúc ngủ một giấc ngon lành. Đêm đó mưa to, sáng ra cả nhà nhốn nháo rằng con mực tắm sông đêm rồi chết đuối. Bộ quần áo còn tòn ten trên cành ổi. Chuyến đi thật dài, lâu lâu được thuyền cho chút cơm sấy khô hoặc vài ngụm nước cầm hơi lấy sức để ngủ và để ói. Tôi giận ông bà ngoại, tại sao lại đẩy tôi lên đây để ngồi yên không nhúc nhích cả tuần lễ, không lời giải thích. Một thời gian sau, tôi chuyển đến sống ở một thành phố nhỏ yên bình bên bờ biển. Tại đây tôi may mắn được theo học tại một ngôi trường mới. Mặc dù vóc dáng nhỏ nhắn của tôi khiến nhiều người lầm tưởng là một đứa trẻ nhỏ hơn tuổi thật, nhưng điều đó giúp tôi dễ dàng hòa nhập với bạn bè trong lớp. Họ đều rất thân thiện và nhiệt tình, tạo cho tôi được cảm giác ấm áp, yêu thương. Những năm đầu tiên, khi còn lạ lẫm với ngôn ngữ và văn hóa mới, tôi cảm thấy rất vui mừng khi mỗi lần vượt qua được các bài kiểm tra đơn giản và được lên lớp. Nhưng từ khi vào trung học, tôi đã nỗ lực hết mình để thích nghi và tiến bộ. Nhờ vậy mà thầy cô luôn hài lòng và dành sự quan tâm đặc biệt tới tôi. Có một lần khi cả gia đình đi dạo quanh chợ địa phương, tôi bắt gặp một con búp bê có thể mắt nhắm mắt mở. Ngay lập tức tôi nhớ đến bé Tú, em cùng cha khác mẹ của tôi, và cảm giác nhớ nhà lại tràn về. Con búp bê ấy giống hệt món đồ chơi mà bé Tú từng rất yêu thích. Nó gợi cho tôi nỗi nhớ về những ngày tháng đã qua. Tôi cứ đứng ngây người nhìn tới khi ba má giục về, mới quay đi len lén quẹt 2 giọt nước mắt lăn trên má. Năm đó sinh nhật ba má tặng tôi con búp bê. Thấy tôi vui mừng ôm con búp bê vào lòng, ba má hỏi: sao tuổi này rồi mà còn thích chơi búp bê như con nít vậy? Dạ, thời còn bé con thấy bé Tú chơi con búp bê y hệt như con này. Con đã thầm ước được ôm nó một lần, được sờ vào mái tóc óng ả của nó. Hôm nhìn thấy con búp bê con mừng lắm, như lại thấy cả thời thơ ấu nơi quê nhà. Những năm sau đó, năm nào ba má cũng bảo tôi viết ước mơ quà gì cho sinh nhật. Năm nào tôi cũng viết không cần quà, chỉ xin cho con đi học thành tài, để có thể báo đáp công ơn của ông bà ngoại, ba má và những người đã từng thương yêu giúp đỡ con lúc cơ cực. Hôm nay ngoài niềm vui được cầm mảnh bằng tiến sĩ loại ưu trên tay, tôi còn sửng sốt khi nhận ra người lên trao hoa cho tôi ngoài ba má nuôi còn có ông bà ngoại. Thì ra những ước mơ tôi viết mỗi năm không phải chỉ để là đọc cho chơi, cho vui, mà ba má đã cố gắng biến nó thành những món quà ý nghĩa cho tôi ngày tốt nghiệp. Trời tháng giêng thật lạnh, tuyết rơi trắng xóa, nhưng lòng tôi ấm áp vô cùng. Tôi đã trải qua nhiều thử thách trong cuộc sống, nhưng từ những khó khăn ấy, tôi đã học được cách kiên nhẫn và biết quý trọng những tình cảm dù là nhỏ bé nhất. Những trải nghiệm đó đã giúp tôi trưởng thành và hiểu rõ hơn về giá trị của sự thương yêu, lòng nhân ái. Nhìn lại những năm tháng đã qua, tôi nhận ra rằng dù cuộc sống đã đặt ra nhiều thử thách và nỗi đau, nhưng chính trong những khó khăn đó đã giúp tôi trưởng thành. Dù không có mẹ, không có cha hay ông bà ngoại ở bên, tôi vẫn có thể tự đứng vững và tìm thấy ý nghĩa của cuộc đời qua những kỷ niệm và tình yêu thương họ đã dành cho tôi.
Ngày hôm nay, khi đứng trước bàn thờ và di ảnh của mẹ, ông bà ngoại và cả cha tôi không còn cảm thấy oán trách hay căm ghét gì nữa. Thay vào đó là lòng biết ơn sâu sắc vì những gì họ đã mang lại. Mẹ với tình yêu bao la đã để lại cho tôi những kỷ niệm ngọt ngào. Ông bà ngoại đã dạy tôi cách yêu thương và chịu đựng. Cha dù đã gây ra nhiều nỗi đau, nhưng cũng là người đã giúp tôi nhận ra giá trị của sự tự lập và kiên cường. Tôi hiểu rằng tình yêu thương thực sự không chỉ đến từ sự hiện diện, mà còn từ những gì họ để lại trong trái tim mình. Tôi đã học cách tha thứ và chấp nhận quá khứ, bởi chỉ có như vậy tôi mới có thể tiến về phía trước với một trái tim nhẹ nhàng và tràn đầy hy vọng. Bây giờ tôi đứng ở đây không còn là một đứa trẻ mồ côi và yếu đuối nữa, mà là một con người trưởng thành, biết trân trọng từng khoảnh khắc cuộc sống. Tôi tin rằng dù họ không còn ở bên, nhưng tình yêu của họ vẫn luôn hiện hữu. Họ vẫn luôn theo dõi và che chở cho tôi. Cuộc sống dù có khó khăn đến đâu, nhưng nếu chúng ta biết đón nhận và cảm nhận tình yêu thương, thì mọi thứ sẽ trở nên dễ dàng. Tôi sẽ tiếp tục sống, không chỉ cho bản thân mà còn cho những người đã yêu thương tôi, với tất cả lòng biết ơn và tình cảm. Tôi sẽ truyền lại tình yêu đó cho những người xung quanh, và để họ cũng cảm nhận được sự ấm áp và yêu thương giống như những gì mà tôi đã từng nhận được. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong truyện ngắn Ngược dòng số phận bước qua vũng bùn qua diễn đọc của Thu Hà. Sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại bình luận để cho Lúa Vàng cùng được biết nhé. Còn bây giờ xin kính chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.